Mẹ biết con gái ở xa nhà thì cuộc sống không dễ dàng chút nào. Alo mẹ. Thế là vụ mùa vừa xong, mẹ cất ít đồ cây nhà lá vườn lên cho mình. Một thùng khoai mỡ thôi, nhưng đó là cả tấm lòng của mẹ dành cho con gái. Khui thùng ra chẳng vội suy nghĩ, mình đã nghĩ ngay đến sẽ làm bánh trung thu rồi gửi về cho ba mẹ. Tiền thế sẽ làm tặng cho mọi người trong công ty và bạn bè. Mẹ gửi khá nhiều nên mình sẽ làm 4 loại bánh từ khoai mỡ mà chay mặn đều có thể dùng được. Đầu tiên mình sẽ làm bánh dẻo khoai mỡ. Loại bánh khá lạ được kết hợp với bụng dừa, ăn một miếng cảm thấy mát lạnh. Vị bùi của bánh và vị ngọt từ dừa hòa lẫn vào nhau, tạo ra một vị tươi mới. Tiếp theo đó, bánh khoai nướng mỡ hành. Lúc làm bánh mùi vị khá là thơm rồi. Khi bưng từ lò nướng ra, mùi thơm rất kích thích vị giác luôn. Sau cùng là 2 loại bánh không thể thiếu trong mùa trung thu. Bánh trung thu nướng, bánh nướng nhưng không bị khô, và bánh vàng ươm kết hợp phần nhân khoai mỡ ngọt bùi, mang hương vị tròn vẹn trong mùa trung thu.
bánh trung thu dẻo. Mình khá thích bánh dẻo rồi, kiếm được bánh trung thu dẻo nhân khoai mỡ lại càng khó. Vì đa số mọi người giờ làm bánh dẻo nhân khoai lang tím thôi. Trời ơi, khi mà hoàn thành xuất sắc chiếc bánh mà mình ưng nhất, mệt mỏi tan biến hoàn toàn, màu sắc khá là bắt mắt luôn. Vỏ bánh dẻo trắng cùng nhân khoai mỡ tím, tím mọng tím mờ, cắt bánh ra mà ưng gì đâu luôn á. Làm xong bánh, trang trí thêm chút lồng đèn thôi mà lòng đã háo hức mong chờ đến Trung thu rồi. Mình có gửi chút bánh về cho ba mẹ, hy vọng ba mẹ sẽ cảm thấy đỡ cô đơn hơn trong mùa Trung thu năm nay. Còn lại đem bánh cho mọi người trong công ty và bạn bè. Thấy mọi người vui vẻ nhận quà, trong lòng cảm thấy chút phấn khởi. Vào ngày Trung thu, thưởng thức chiếc bánh do chính tay mình làm còn gì bằng. Một ấm trà nóng thêm một chút bánh cũng khiến Trung thu tròn vẹn hơn. Hình dạng có thể không bắt mắt như hàng bán đâu, nhưng mùi thì không thể chê.